Sáng hôm sau mình thử ra 2 vạch, mình nghĩ như nào có nào hơn không ta, tại vì cái que này nhiều khi nó cũng không đúng. Thì nó còn ấp a bố thì chỉ với bụng mẹ kêu có bầu. Giận kìa sao biết, cái mối tình nó quá đẹp và rất là nhiều người ganh tị và nhiều cô gái kiểu như là chen chân vô để mà phá mình. Đã con đâu? Đây đây bên này nhìn vô làm. Rồi đi lên thay tả ha. À con tự kéo lên đi, kéo lên sao? Tự kéo lên phụ mẹ đi. Ôi hỏi quá. Cô ăn. À ý à. Không con ăn xong rồi đút cho cô nha. Xin chào những người bạn vui vẻ trên kênh Độc Lạ Việt Nam. Hôm nay Út với Huy sẽ dẫn mọi người đi thăm một cô gái đó. Cô gái đó tên là Vi, sống ở Đà Lạt. Cô gái này rất là đặc biệt, là có một đôi chân rất là đặc biệt nha, có một gương mặt rất là đẹp nữa. Mọi người hãy đi theo Út với Huy đi thăm cô gái này nha. Đi vào cảm ơn nhà. Thăm cô gái này. Có trong không chị Vi ơi? Xin chào chị Vi. Chào Vi. Kính thưa các bạn, Út và Vi đã quen nhau ở trên Facebook, biết nhau thôi chứ chưa có gặp nhau. Biết từ lúc mà chưa gặp anh Phú ấy nhờ Vi nhờ. Cho nên là tiện đây cũng đi thấy thăm Vi luôn. Giờ mới gặp Vi ở ngoài đời, tụi mình gặp nhau ở ngoài đời ha. Vi, đây ai đây Vi? Đây là con trai Vi. Ủa con trai Vi có gia đình rồi hả? Chưa. Vậy là mẹ đơn thân. là Vi đang là mẹ đơn thân hả? Dạ. Sao Vi lại là thích một cuộc sống mẹ đơn thân? Cái cuộc sống mẹ đơn thân thì thứ nhất là có nhiều người họ phải gặp một cái vấn đề đó, họ sẽ chọn cái điều này bản thân mình. Thì cái lúc mà Vi có bé thì Vi cũng không biết. Vi cũng có quen. Có nghĩa là lúc mà Vi lúc mà Vi với ba của bé là vẫn quen nhau rồi. Thì sau đó thì kiểu như tình cảm không được tốt nữa thì chia tay, nhưng mà chia tay được 1 tháng. Thì Vi lúc đó Vi mới biết là Vi đang có baby. Đó thì khi biết có baby thì lúc đó là đã được 4 tháng rồi. Lúc đấy Vi sốc không? Vi tỉnh ha, kiểu giống như là thường người ta nói là con Vi giống như là con trời cho. Đúng rồi. Tại vì Vi khả năng của Vi là Vi không có thể nào có bé được. Có nghĩa lúc trước là mình biết là khả năng của mình là không thể nào sinh con được. Nhưng mà vẫn không được, tới nỗi mà có một người Vi quen người khá là lâu, cái thời đó Vi cũng quen được 2 năm á. Người ta sau đó một thời gian chừng 6-7 năm sau người ta nói lúc đó anh tưởng anh là người vô sinh. Lúc đó mà Vi quen cái anh nó được 2 năm á, thì hai bên gia đình đó quyết định sẽ cho gọi là đợi khi mà Vi đủ 18 á, tại vì lúc đó Vi mới có 16 17 thôi. Đang kể là cái người trước chứ không phải. Đúng rồi, là sẽ cho cưới. Thì cái người đó thì nó luôn, thì sau một thời gian lúc mà sau này không quen hợp nữa thì chia tay, thì 6-7 năm sau á, khi mà Vi có bé thì anh có nói là thật sự lúc đó anh nghĩ mình vô sinh, nhưng mà bây giờ ảnh cũng có vợ có con rồi, anh biết mình không có. Thì lúc đó là Vi nói thì không phải là do anh mà là do Vi. Thì thế nên mà có thì Vi rất là ngạc nhiên, tại vì không có bất kỳ một cái triệu chứng nào hết. Cảm giác mình giống như kiểu bị bao tử á, mình cứ cảm thấy hơi đói mà ăn vô thì cứ kiểu như là nó cồn cào muốn ói ra, tại vì y chang triệu chứng bao tử thì Vi không biết. Thì lúc đó Vi rất là tỉnh bơ, chứ không có một cái dấu hiệu gì là khiến cho mình biết mình có thai hết. Thì cũng có số người mình cũng hỏi là em có triệu chứng gì, thì một số người nói cái này là bao tử rồi em, nhưng một số người là không, này có bọc chắc luôn, có thai chắc luôn, khẳng định. Thì mình cũng ngờ trời làm gì sao mà có được, không thể nào mà có được. Thì kêu cũng lúc đó thì mọi người nói trời lúc đó không tới kỳ rằng lại không biết. Mới kêu là không, tại vì lúc đó cũng đang bị stress, cũng gặp đủ thứ chuyện hết, cho nên là không nghĩ là mình ấy, thì nghĩ là mình kiểu như nóng trong người quá rồi stress nên nó không có, tại vì mình không có tìm hiểu. Khi mà bị stress, bị nóng người sẽ dẫn triệu chứng đó, thì không có nghĩ gì hết. Thế khi mọi người cũng nói qua thôi, mình quyết định mình mua que mình thử 2 vạch. Trời, mình cũng nhìn mình nghĩ thấy que bị hư,
Tại thường thường phụ nữ rồi nói là que thì nó chưa hẳn là đúng hẳn. Cái cảm giác mà Vi đi mua que thử, Vi có hồi hộp cái gì không? Thì cũng có hồi hộp, không? Cũng hồi hộp. Đi vô mua cũng hồi hộp. Cái về cái sáng hôm sau mình thử là 2 vạch, mình nghĩ nó có nào hơn không ta? Tại vì cái que này nhiều khi nó cũng không đúng. Nhiều khi hả người ta có mà nó có 1 vạch à. Đó, nhiều khi người ta không có, nó quất 2 vạch. Nó nè, thôi kệ. Vậy là quyết định. Nhưng mà lúc cái khoảng thời gian trời ơi, mình mang bé chạy có kiểu giỡn với nhau, giật lộn. Lúc mà mình chưa biết đó. Đúng rồi, chạy nhảy, chạy từ cầu thang giỡn xuống rật. Xong rồi hả giỡn với em út mà giật lộn nhau này kia. Rồi đi chơi với bạn mà dầm mưa mà 1 tiếng đồng hồ mới về tới nhà. Rồi đi giăng nắng để mà mình đi câu cá, đi chơi chung á. Nhưng mà không biết cái linh tính sao, thường người ta nói là mang lúc mà mang thai từ bắt đầu 1 tháng cho tới 4 tháng là không nên uống nước dừa, không tốt. Thì có thể là nếu mà gặp yếu là sẽ bị hư. Thì không biết cái linh tính lúc đó thì mình đi chơi khui nước dừa đây mình nó không muốn. Tự nhiên hôm đó mình từ chối, mình không muốn nước dừa. Cái ăn uống thì vẫn ăn bình thường tất cả mọi thứ, mà riêng dừa không có đụng tới. Đó, tới khi biết mình sững người luôn. Trời, còn nhảy nữa, như mọi người hồi nãy cũng thấy đó, múa bụng đó, lắc cỡ đó đó, vẫn không có một cái vấn đề gì. Tới khi biết đi khám chỉ kêu 4 tháng rồi. Thật sự rất là ngạc nhiên luôn, cực kỳ ngạc nhiên luôn. Lúc đó Vi biết này, nhà Vi biết thì có nói gì không? 1 tuần sau Vi im lặng, 1 tuần sau Vi mới kêu mẹ lên Vi nói. Thì nó còn ấp a bú thì Vi chỉ vô bụng mẹ kêu có bọc. Vi giận kêu sao biết? Vi con que, con thử que. Đâu cái que đâu nhỉ? Mặt rất là tỉnh em kêu rồi nói với anh kia chưa. Tại lúc đó mẹ cũng chưa biết hai đứa chia tay. Mà lúc mà Vi biết Vi cũng không nói cho. Chưa biết cho nói luôn, cũng chưa muốn nói luôn. Cái sau mẹ bắt nói kêu giờ con chưa muốn nói. Cái mẹ kêu phải nói nó để có nó tính sao. Thì lúc đó thì cũng chia tay rồi thì đâu, người ta thì cũng thuộc dạng kiểu như vô tâm. Thì mình cũng nói thì mới đầu người ta không muốn giữ. Người ta nói là còn tương lai, còn này kia. Rồi lúc đó Vi công việc cũng chưa ổn định. Đó, cũng gọi là chưa có thể nấy. Vi nói là tôi chỉ nói cho anh biết thôi, chứ tôi đâu có bắt anh chịu trách nhiệm. Tại vì Vi đã chọn cái con đường là mẹ đơn thân từ cái năm mà Vi 16 tuổi rồi. Nên là cái trường hợp này đối với Vi nó bình thường. Nên là Vi không có quan tâm. Với lại đó, thì không biết cũng sau đó một thời gian thấy Vi giữ thì không gặp thôi, gặp thì cũng kiểu chăm. Nhưng mà không hiểu, mình kiểu như là mình không biết cái người nó là phải nói người ta theo kiểu như thế nào. Không gặp á thì nó ấy lắm, nhưng khi gặp thì chăm lắm, giống như là trước mặt mọi người là phải diễn á. Là phải diễn cho mọi người thấy là tôi tốt với vợ tôi lắm nè, kiểu vậy đó. Thì Vi cũng chỉ nhìn, Vi không nói gì hết. Nhưng mà sau mọi người biết hết mọi chuyện, mọi người thật sự là không ai tin. Nó tại sao cái mối tình nó quá đẹp, nó quá hạnh phúc, và rất là nhiều người ganh tị, và nhiều cô gái kiểu như là chen chân vô để mà phá mình đó mà không được. Thì thật sự là mọi người rất ủng hộ và hy vọng là nó sẽ có cái kết tốt. Nhưng mà khi mọi người biết, mọi người vỡ ngỡ, mọi người không kiểu không tin trong mắt mình. Nhưng không thể nào, thật sự là không thể tin. Tại sao nó lại như vậy á? Thì Vi chỉ cười đó là thì bây giờ nó lại như vậy thôi, Vi phải biết thôi đó, phải chấp nhận cái điều đó thôi. Đó là Vi mạnh mẽ quá ha. Nói chung là có nhiều người cũng hỏi là tại sao mình mạnh mẽ như vậy. Thì Vi chỉ cho mọi người một cái lời khuyên là hãy lấy cái điều đau nhất của mình làm cái mạnh mẽ của mình. Vậy thôi. Tại vì khi mình càng đau thì mình phải càng gồng người chịu đựng nó. Giống như mình té xe vậy, mình rửa vết thương này, mình phải chịu đau thì mình mới rửa sạch cái vết thương đó, nó mới không phải nhiễm trùng. Thì mình phải gồng người để chịu cái đó. Thì khi mình gồng người, mình chịu được nó thì bất kỳ điều gì mình cũng sẽ chịu được. Từ ngày xưa đến giờ rồi Vi quen được bao nhiêu người? Nếu mà quen mà nói người mà gọi là thương Vi mà rất là chăm cho Vi luôn á, thì chắc cũng 3-4 người. Còn lại thì mình chỉ quen giống như là mình quen, mình tới người ta cũng kiểu như tình cảm, nhưng mà mình biết cái tình cảm đó là họ với mình sẽ không có cái gọi là cái bền. Nên là mình chỉ gọi là mình sẽ giữ một cái phần trăm nào đó, một khoảng phần trăm nào đó cho riêng mình. Khi mà hai đứa không có quen nữa thì chia tay. Nên là cái người mà quen mà gọi là đúng gọi là người yêu mà để thương yêu luôn á thì khoảng 3-4 người. Rồi
tương lai sắp tới của Vi Vi định như thế nào? Thật sự tương lai thì Vi thứ nhất là Vi cũng muốn mọi người biết tới mình nhiều hơn. Tại vì Việt Nam mình là có một thầy, người ta thường gọi là thầy Nguyễn Ngọc Ký, cũng sử dụng chân. Và ở bên Trung thì cũng sẽ có một cô gái sử dụng chân của mình. Nhưng mà riêng Việt Nam thì chưa có. Và Vi muốn làm cái điều đó. Thứ nhất là truyền cảm hứng cho mọi người, thứ hai là truyền cái năng lượng cho tất cả mọi người, và đặc biệt là những người giống như mình, giống như hoàn cảnh như... Đúng rồi, là sẽ mạnh mẽ hơn và sẽ gọi là mạnh dạn có thể làm đẹp cho bản thân mình. Thích thì mình có làm, miễn không quá lố, không sai là được đó. Và có tài năng thì mình cứ thể hiện điều đó, chứ đừng có sống trên cái dư luận quá. Mình sống cho bản thân mình chứ đừng có sống cho người khác. Lúc trước Út cũng nghĩ rụt rè mà, nhưng mà từ lúc mà Út đến gặp Vi và Vi nói chuyện như vậy, Út cũng phải học hỏi theo Vi nhiều. Vậy nhìn thấy và sắp tới thì Vi cũng sẽ kinh doanh một cái gì đó. Mà trước mắt thì chắc là đang kinh doanh quần áo với lại em của Vi. Và quần áo thì Vi kinh doanh thì nó sẽ là hàng của Quảng Châu, sẽ được nhập về và hàng order, với giống như là sẽ có khách hàng đặt cái mẫu đó, thì khi có đủ đơn thì mình sẽ order. Là Vi đang làm rồi hay là Vi sắp thì tới? Hiện tại là đang làm rồi đó, nhưng mà nó chưa có thịnh hành, nó chưa có ấy cho lắm. Rồi còn tương lai Vi có muốn là kiếm thêm một người chồng gì nữa không? Cái điều này thì nó còn quá xa. Nó còn quá xa, tại vì trước mắt là Vi đang muốn tập trung là lo cho công việc. Cái điều mà Vi hiện tại đang mong muốn nhất á, là Vi muốn thứ nhất thành công trong công việc và có được một khoản dư để có thể lo cho bản thân mình và con mình rồi, gia đình mình rồi. Và còn lại thì Vi muốn làm từ thiện. Muốn làm rất là lâu lắm rồi, nhưng mà mình vẫn chưa có đủ điều kiện để mình làm. Cũng giúp giống như là ví dụ mình có rồi mình cũng sẽ giúp cho những cái người mà giống như vô gia cư, hoàn cảnh như mình, rồi những người khó khăn hoặc là vô gia cư á, Vi thì Vi muốn làm đó. Đó là cái điều mà hiện tại Vi đang nuôi ước mơ và đang muốn làm nhất. Thì cái Út cũng có như vậy, nhưng mà tại hiện tại nói chung là mình cũng chưa còn cái vấn đề mà về chồng thì thôi để duyên đi, duyên tới thì tính. Cái cô con trai thì thứ nhất là về cái phần ngoại hình á thì ưa nhìn một xíu, mà điệu một xíu càng tốt. Tại vì em là một người thích làm đẹp. Và khi mà hầu như những người quen em á, mặt mụn có nào vô tay em chăm cái mà hết mụn luôn. Em bắt em làm đẹp cho đó, bắt làm đẹp không mặt chăm da rồi bắt làm này kia không, em chăm ghê lắm. Đó nên là khi mà nhìn xíu và để em dễ làm đẹp hơn. Huy đây sẽ là chồng tương lai của em, thì bây giờ em tuốt cho Huy là em nhìn Huy là cần tuốt cái gì? Huy ví dụ như giờ da mặt thì quá ok rồi. Ví dụ như người đó em nhìn ăn mặc ví dụ không cái này ví dụ như mình cái gu mình ăn mặc dày, mà ví dụ người đó ăn mặc dày có thể là sẽ không có hợp, em sẽ chỉnh liền. Bây giờ ví dụ như em thích cái người đó quần tây áo sơ mi hoặc quần jean áo sơ mi mang giày, mà sơ mi trắng sơ mi cũng được nha, rất thích cái kiểu đó. Tóc thì có thể bút keo lên xíu, bút ngược hoặc bút giữa cho nó sáng sủa một xíu. Bây giờ Út muốn coi cuộc sống của hai mẹ con Vi sống như thế nào, Vi có thể giới thiệu đi. Bây giờ thì ta sẽ qua phòng. Đây là phòng của Vi. Phòng của Vi đây hả? Hai mẹ con Vi đây hả? Đúng rồi, đây là phòng hai mẹ con, thì cái khu làm việc của Vi luôn. Đó, khi mà Vi làm việc thì bé sẽ được vào ngoài giữ. Đó, tối thì hai mẹ con ngủ ở đây. Đó, khi mà Vi làm cái gì đó thì có thể Vi sẽ mở máy cho bé ngồi đây coi những cái clip nhạc này kia đó. Đó thì bé có việc ngồi đây giỡn hớt, nhảy nhót, là như đây là không gian hết của hai mẹ con. Rộng rãi và thoải mái ha. Rồi mỗi lần mà Vi tắm hay đi thay đồ cho con Vi thì sao? Thì khi tắm thay đồ cho con thì ngồi đây là cái nhà vệ sinh, mình sẽ tắm cho con ở đây. Và sau khi tắm xong rồi sẽ bế bé vô trong này để mặc đồ đó, để thay tã cho bé. Thì mình làm cuộc sống của hai mẹ con này ở đây đây. Đúng rồi, là hầu như là mình chăm bé và mình làm mọi thứ cũng đều bằng chân hết. Bây giờ Vi có thể chăm bé cho Út thấy được không? Bây giờ thì Vi sẽ thay tã cho bé. Đợi một xíu. Bây giờ thì mình
Con bye bye. Bye bye. Yeah. Đây. Ăn xong rồi giờ đi thay tả cho bé rồi. Ok, bây giờ mình thay bé vô phòng bà ngoại lấy tả nha. Đây. Đây, con cầm tả nè, tả con đâu? Đây, đây, bên này, nhìn vô. Cầm. Rồi, đi, lên thay tả ha. Con thay tả ha. Lên vô. Đi. Hôn miếng đi. Con hạnh phúc quá nè. Hôn miếng ơi. Đó. Vô, quăng vậy luôn á. Quăng vậy hả? Quăng cái diêu vậy hả? Đây. Rồi nằm xuống. Nằm chỗ nào đâu? Nằm chỗ nào đâu? Nó biết đâu? Mình nói biết. Nó biết hả? Nằm xuống đây, để lên. Bên này, bên này, bên này. Bên này nè. Bên này nè. Nằm xuống. Đó. Rồi bây giờ mình thay đã. Đạn của ai? Đánh đạn hả? Bà ngoại anh em mặc. Đây. Bắt đầu đi làm như vậy thì thấy khó không vậy? Thật sự là cũng không khó. Nhưng mà có khó cái ở đây á, là khi mà bé nó lớn một xíu á, hơi nhoi, đó là hơi cực cái khúc đó thôi. Chứ còn lúc bé còn nhỏ thì cũng bình thường. Thầm nên một khi cởi ra giống như ảnh sẽ được giải tỏa hơn. Con tự kéo lên đi, kéo lên sao? Tự kéo lên phụ mẹ đi. Ôi, giỏi quá. Bây giờ mẹ rất là tuyệt vời nha. Có thay tả được không? Ngưỡng mộ Vi quá. Có biết thay tả không? Biết chứ sao không? Quá bình thường. Dạ, sao? Để mẹ coi coi. Cài cái nút này vô đi ha, cho con không bị bung ha. Rồi mà khi mà bé mà nó không chịu nằm im chắc mình cũng cực lắm ha. Đúng rồi, nhưng mà hiện tại anh Tràng thì khá là biết, khi mà nhìn thấy như vậy là biết đang quay. Anh Tràng cũng khá là điệu đó. Đương mấy biết cho nên là nằm im cho mẹ làm. Giỏi quá à. Bình thường thì bé rất là nhây. Nhây cực kỳ nhây luôn. Là cứ mình làm như vậy là nhây theo mình, bé không cho mình làm đó, đúng kiểu là giỡn rồi hết. Chứ không phải là không cho, mà kiểu giỡn á. Ai vỗ tay. Yeah, yeah, yeah. Xong rồi, yeah. Rồi con đứng lên đi, mẹ kéo con nè. Mẹ kéo cho em nha. Đứng lên. 2, 3. Đứng lên. Giỏi quá. Mẹ kéo cái quần ra nha. Xong rồi, trời. Xuất sắc luôn mẹ Vi ơi. Xuất sắc luôn mẹ Vi ơi, mẹ Út ngưỡng mộ quá. Mẹ Út ngưỡng mộ quá. Quay lưng mẹ coi coi. Rồi, yeah. Mẹ Út ẩm kìa. Tới mẹ Út ẩm nha, mẹ Út ẩm. Trời ơi, chân gì đâu. Chân gì đâu. Hôn miếng con. Hôn miếng này, hôn miếng. Hôn miếng. Ôi trời ơi, gì đâu á, gì đâu á. Chân nhóc. Thương quá à. Rồi đi ha. Đi thôi, đâu luôn ha. Cho dành cho mẹ Út đi, từ từ mẹ Út coi. Mẹ để ốc kịp nói. Trời ơi, mẹ Út đã từng nuôi rất là nhiều cháu của mẹ Út rồi nha. Mẹ cũng có kinh nghiệm sơ sơ chứ bộ. Mẹ Út có quá trời kinh nghiệm ra. Cái đây là Vi đang chuẩn bị đút cơm. Bé thì được có cái là ăn cơm thì khá là giỏi. Nó đang nhai á. Rồi ăn cái này đó, ẩm đi. Sao vậy? Ăn chứ không phải là đưa cho cô ăn. Ý không, con ăn xong rồi đút cho cô Đút cho nha. cô nha. Con ăn xong đút cho cô nè. Ngồi xuống đi. Ngồi xuống đàng hoàng. Thấy cảnh của hai mẹ con Vi lại thấy hạnh phúc quá. Út cũng
cũng có suy nghĩ giống như Vi á, cũng muốn làm một single mom như vậy, nhưng mà hiện tại thì Út muốn là cho lo cho bản thân của Út tốt á, rồi sau này ví dụ mình có thể dư dả rồi mình cũng muốn được như một cuộc sống như của Vi như vậy. Chứ trước mắt hốt nó về làm con nuôi luôn đi. Hốt luôn á. Về làm con nuôi đi. Đợi mẹ đi làm mẹ kiếm nhiều tiền rồi mẹ tính. Đó, mẹ Út đó. Cũng thấy cuộc sống của Vi như vậy là được rồi. Mình mà cùng hoàn cảnh như vậy à, thì chồng không có cũng phải có, con phải có đứa mà không Vi. Có nhiều câu hỏi rất là vui. Ủa em ơi, em có chồng chưa? Em chưa có chồng con. Ủa sao chưa có chồng mà có con được? Điều luật nào không có chồng mà không có con được anh? Nhưng mà cái suy nghĩ không phải là họ hỏi vậy đâu, ý là hỏi là phải có chồng thì mới sanh được bé hay sao? Không có sao sanh được, có sanh kiểu gì á? Thật sự có nhiều câu hỏi rất là kiểu như là ủa người ta đang nghĩ gì vậy? Người ta có nhiều câu hỏi người ta hỏi mà mình không thể nào mà trả lời được hết á. Mình hỏi thiệt sự là không biết nói làm sao. Câu hỏi quá ngây thơ. Út có con nuôi ạ. Có con ở đâu rồi đó. Mẹ Út. Con kêu mẹ Út đi. Nó không chịu nói. Con mi gió đi cái. Con mi gió đi. Đi. Mi đặt hiền lắm, thấy mấy cô mấy chú ở đây nè, giả bộ hiền lắm. Chứ hả nhà quậy trời leo chèo. Đó. Làm đủ trò đủ kiểu hết.